Tôi là bác sĩ thú y, tính hơi nhỏ nhen chút. Lúc nào, tôi hay túm một con mèo chó lang thang đi cắt cho đỡ tức. Rồi một hôm, tôi nghe được tụi nó nói gì trong đầu. Đại thiện nhân ra ngoài rồi. Cả đám giữ chặt vào nhà. Trời ơi, thả lỏng có tí thôi mà. Đúng cái mắt luôn hàng rồi. Lúc đó tôi ngập đầu dấu hỏi. Mấy đứa nói đại thiện nhân là tôi hả? Hóa ra hôm đó sếp thông báo giảm lương. Tôi bực mình muốn xỉu. Thế là tôi xách cần câu mèo với đồ ăn ra ngoài. Bắt đầu buổi tạm biệt thế hệ sau hôm nay. Ai ngờ đâu, tôi nghe con mèo chửi tôi luôn. Đại thiện nhân, tôi tưởng tôi tức quá hóa điên. Tôi nhịn không nổi, bật cái thằng bóc lột đó. Không chỉ làm tôi hết tiền, mà còn làm tôi tức đến lú luôn. Tôi mong nó ăn cơm mắc nghẹn. Đi vệ sinh quên mang giấy. Mặc quần dài kiểu gì cũng kẹt. Chửi xong tôi đứng dậy. Thì một con mèo búp bê lò dò lại gần. Nó trông ngố ngố, cười hề hề. Có đồ ăn ngon hả? Tôi được mặt ra. Tôi thật sự nghe được mèo nói. Thế là tôi tiện tay túm luôn con mèo ham ăn này. May mắn nhé, xong việc rồi tha hồ ăn. Mày muốn ăn bao nhiêu thì ăn. Tôi hoảng hồn. Trời đất ơi, đại thiện nhân mèo mà hiểu được tụi tao nói hả? Cái thế giới gì mà làm mèo tụi tao tuyệt vọng vậy? Đến lúc tôi ra tay, nó hết đường mơ mộng, tốc độ đại thiện nhân ngày càng nhanh. Anh em ơi, tao tiêu rồi, chuyện tôi nghe được mèo nói. Chẳng mấy chốc lan khắp đám mèo gần đó. Tôi đến tụi nó rú lên tập thể. Làm bà cụ nhà bên sợ hết hồn. Bà la lên sùm. Nửa đêm đánh con nít gì vậy? Có giống người ta không? Còn tôi thì bình tĩnh lắm. Dù sao đi làm vẫn phải đi. Bị mắng vẫn phải chịu. Rồi một lần bị mắng nữa. Tôi quên tay xách đồ ăn mèo chạy ra ngoài. Nhưng lần này xui xẻo. Chẳng thấy bóng con mèo nào. Tôi thở dài thườn thượt. Đi về thì gặp một chị xinh xinh. Dắt con mèo đế vân đến khám. Nó cả ngày không chịu ăn gì. Tôi ưng nó qua mạng. Mất 4.000 để rước nó về. Ngày đầu về nó ăn chút xíu thôi. Sau đó bỏ ăn luôn. Tôi lo muốn chết. Chị ấy nói mà mặt buồn thiêu. Nhìn như sắp khóc tới nơi. Tôi sờ bụng con mèo. Thấy nó căng cứng. Tôi nghiêm túc nói với chị. Con mèo này đầy một bụng hàng tồn. Chị ngạc nhiên trợn mắt. Mới có 3 ngày ở nhà tôi thôi mà. Dù ăn nhiều cỡ nào cũng không đến mức vậy chứ. Dựa vào kinh nghiệm của tôi đoán con mèo này cả tuần chưa giải phóng rồi. Không xả lâu vậy dễ bị mệt, chán ăn. Thậm chí còn sốt với viêm nữa. Tôi giải thích luôn, có mấy chỗ bán hàng. Chỉ chăm kiếm tiền. Gửi đại mấy con mèo yếu ớt cho khách. Mèo mua kiểu này qua mạng. Thường hay bị vậy lắm. Chị nghe xong tức điên. Lập tức gọi điện hỏi tội bên bán. Đến lúc tôi cầm kết quả kiểm tra ra. Thấy chị khóc vì tức. Gì mà lừa đảo? Tôi có giấy bác sĩ đây nè. Dám nói tôi lừa. Còn chút lương tâm không vậy? Rõ ràng là mèo bệnh đây. Bán mèo bệnh mà lấy giá mèo khỏe. Thèm tiền tới điên rồi hả? Con bảo tôi đổi mèo của mày. Mày biết mày đang nói gì không? Thấy tôi tới, chị vội nhờ tôi nói đỡ vài câu. Tôi thẳng thắn kể tình hình con mèo luôn. Nó không xả hàng lâu rồi, nên bị mệt với viêm luôn. Giờ nhiệt độ cơ thể có 34 độ thôi. Tình hình tệ lắm. Mà chưa hết, con mèo này chắc không phải lần đầu bị bí thế đâu. Tôi thấy một ít hàng của nó cứng như đá. Chụp phim cũng thấy rõ. Hàng dính chặt vào ruột luôn. Chắc chắn không phải bệnh mới ngày 1 ngày 2. Tôi nói xong vậy. Thằng bán mèo đứng hình. Nhưng ngay giây sau nó bắt đầu cãi bừa. Ai biết hai người có thông đồng. Để lừa tiền không? Mèo không ra hàng chắc do ăn đồ giòn đó. Tự gây ra còn quay qua đổ thừa tôi. Không ra được thì xài thuốc là xong, dễ mà. Làm gì mà đòi mổ? Người ta còn chẳng kỹ vậy đâu. Nó lại cái tay đôi với chị kia. Còn bảo tôi là đồ vớ vẩn. Chị kia nổi điên lên. Việc này liên quan gì bác sĩ chứ? Mày làm sai mà không chịu nhận chút nào. Mày đợi đó. Tao sẽ bóc phốt mày. Cúp máy cái giục. Tôi hỏi chị có 3 phần nắm chắc cứu được thôi. Chị còn muốn chữa không?
Tiền viện phí cũng không rẻ đâu. Tôi gặp nhiều người thấy hóa đơn là lật mặt lắm. Cũng có người bảo đi đóng tiền, rồi quay lưng chạy mất luôn. Nên nếu chị bỏ cuộc thì tôi cũng không ý kiến gì. Nhưng chị ấy kiên quyết lắm. Dù nhỏ cũng là một mạng sống. Thằng kia là đồ tệ bạc. Còn tôi thì không. Tôi lặng lẽ chạy qua hỏi sếp có giảm giá kiểu nhân viên cho chị ấy được không? Sếp thở dài một cái. Ghi tên tao vào, rẻ hơn sếp màu quá đi. Cuối cùng với 3 phần hy vọng, tôi hồi hộp theo dõi suốt. Con mèo khỏe lại, quay qua cảm ơn nha. Nó không biết tôi nghe được, nhưng vẫn mếu máo kể tôi nghe. Mình gặp được chủ tốt thật. Tiếc là bạn mình không may vậy. Mấy con mèo nhỏ thường sống vài ngày là đi luôn. Dù có lớn lên được, cũng bị ép làm giống thôi. Nghe xong tôi hít một hơi lạnh toát. Thằng bán mèo này ác thật. Tôi ghi hết mấy chi tiết này ra giấy, đưa cho chị kia. Đến lần gặp sau, chị bảo tôi, thằng đó bị tóm rồi. Mày không biết nó kinh tởm cỡ nào đâu. Hàng trăm cái lồng nhốt đầy mèo chó. Mấy con bị thương chân thối luôn. Rồi bu đầy. Nó đáng bị trừng trị lắm. Tôi nghe mà xót xa. May mà tóm được. May thật. Cũng may tôi mua bé về kịp, kẻo không nó khổ thêm. Chứ không thì ai biết được. Lúc đó tôi để ý con mèo được chị ôm. Nó đang lẩm bẩm, ai chi tiền mới là bác sĩ. Chờ tao tìm được người chăm tốt hơn là tao đã đít nó liền. Dễ quên thật, mới nửa tháng trước. Ai khóc kể, chủ tao là nhất thế giới. Tôi cười thầm, để đại thiện nhân giúp mày nhớ lại nhé. Chị ơi, nhà mình giảm 20% cho cắt nha. Chị xem có muốn không? Chị mừng rơn. Còn có ưu đãi vậy nữa hả? Con thì ngơ ngác. Còn tôi nở nụ cười lâu lắm rồi chưa thấy. Vì dạo này tôi chăm chỉ làm việc. Còn giúp triệt mấy chỗ bán thú lậu. Sếp khen tôi là nhân viên giỏi. Nhưng vừa định tự hào, sếp dội gáo nước lạnh. Nhưng không có thưởng đâu. Chút sau, tôi lại dưng dưng đi kiếm mấy con mèo đứng xa xa. Gầm gừ chửi tôi. Mày cái thằng rảnh rỗi. Sao lại tới nữa? Bác sĩ thú y nào cũng rảnh như mày à? Mày thích thú gì mà cứ nhè tụi tao? Người gì mà quái vậy? Tụi tao có hàng thì kệ tụi tao chứ. Quan tâm gì nhiều vậy? Có con còn giơ móng. Định cho tôi một phát. Tôi cười khẩy. Mấy con mèo chỉ biết sướng. Tao chuyên trị tụi mày đây. Nếu để tụi mày thoải mái quậy, chỗ này toàn mèo còn chết là cái chắc. Nói xong tôi lao tới, tóm con mèo lang thang gần nhất, rồi với tay qua con bên cạnh. Chớp mắt tôi nhốt cả hai vào lồng. Đám mèo hoang ngẩn tò te. Còn tôi nở nụ cười đại thiện nhân đặc trưng. Xong xuôi hai con đó, tôi sảng khoái đi làm tiếp. Nhưng khách kế tiếp của tôi là một con mèo cháy xém cả người. Tôi ngơ ngác. Đây là mèo đế vân hay búp bê vậy? Không lẽ nằm gần đèn sưởi quá? Chị Như Yên gật đầu. Đúng vậy luôn. Tôi để mấy cái máy sưởi trong nhà. Ai ngờ nó cứ chui vào suốt. Lơ là một cái là thành ra thế này. Là khách quen của viện. Tôi với chị ấy thân lắm. Con mèo chị nuôi chính là con búp bê tôi xử mấy hôm trước. Lúc đó tôi thấy vòng cổ trên neck nó. Gọi theo số điện thoại, tôi liên lạc lại. Biết tôi đã cắt con mèo. Chị Như Yên mừng lắm. Bác sĩ Vương, anh giúp tôi một bàn tay to luôn. Tôi đang đau đầu không biết đưa nó đi cắt kiểu gì. Nó làm loạn cả trên dưới. Làm mấy con mèo cái nhà hàng xóm có bô hết. Tôi xin lỗi người ta muốn mòn miệng luôn. Nhưng hễ dẫn đi cắt, nó chạy mất, bắt không nổi. Bác sĩ đúng là cao thủ bắt mèo. Từ đó, chị ấy toàn đến chỗ tôi khám mèo, chăm sóc tụi nó đều đều. Xác nhận con mèo ổn rồi, tôi đưa nó lại cho chị Như Yên. Chị cẩn thận, con nhà tôi nóng tính lắm. Ngoài tôi ra, nó chẳng cho ai đụng vào. Phải biết là nó không cho bạn trai tôi lại gần luôn. Vậy mà qua tay mày nó ngoan hẳn.
Chị nói một hồi. Chị Ngô đứng cạnh cười, tôi cũng cười theo, thật sự không chịu gần đàn ông ha. Tôi liếc qua anh bạn trai chị Như Yên đứng ngoài nghịch điện thoại. Bạn trai mà cũng không tới gần được hả? Đúng vậy, một bước cũng không được. Chị Như Yên cười bảo, thế có hay không? Bạn tôi với ba tôi thì còn đỡ. Ít ra đồ ăn họ cho thì nó chịu ăn. Còn bạn trai tôi thì đừng hòng. Mỗi lần thấy anh ấy, không trốn thì cũng gầm gừ. Dữ dằn lắm luôn, nói tới đây, chị gọi bạn trai vào. Nhưng ngay lúc đó, tôi nghe còn hét lên. Đừng có lại gần tao. Chủ tao ở đây nè. Mày đừng hòng làm gì tao nữa. Tao không giống mấy con mèo con bị mày hại chết đâu. Mày mà trói tao lên lò sưởi lần nữa. Chủ tao không tha cho mày đâu. Nó đang nói gì vậy trời?